Xin chào tất cả các bạn từ Madagascar. Madagascar là một quốc gia mà mình muốn đến thăm từ rất lâu rồi và bây giờ mới có dịp được thực hiện nguyện vọng này. Madagascar là một quốc gia rất rộng về địa lý, tuy nhiên hiện nay chúng ta vẫn chưa có nhiều thông tin lắm, chưa có nhiều dữ liệu và chưa có nhiều tư liệu lắm về quốc gia này. Và điều này sẽ thay đổi kể từ khi mình đặt chân tới đây. Và trong cuộc hành trình này, trong cuộc hành trình kéo dài 2 tuần này, mình sẽ được các bạn tới thăm rất nhiều địa điểm khác nhau và có những trải nghiệm vô cùng lý thú về quốc gia này. Mình vừa tới thủ đô Antananarivo, một tên rất là dài, khó nhớ. Vào 2 giờ đêm nay và buổi sáng hôm nay là nóng lòng được bắt đầu cái chuyến đi này ngay lập tức. Vì mình rất nóng lòng được trải nghiệm quốc gia này, tại vì đã đọc được rất nhiều điều thú vị về Madagascar. Và bây giờ mới có dịp được đặt chân tới quốc gia này. Và bây giờ mời các bạn cùng lại Nguyễn Trân đi một cái hành trình dài 14 ngày để trải nghiệm quốc gia Madagascar. Bắt đầu từ ngày hôm nay là ngày đầu tiên. Việc đi lại ở Madagascar khá là khó khăn nếu mà bạn không biết đường và không phải là người bản địa. Do vậy khi đến đây thì mình đã thuê hẳn một lái xe riêng. Và điều đó có nghĩa rằng là trên đường đi mình sẽ có cơ hội ghi lại được những cái trải nghiệm thú vị nhất, những cái trải nghiệm thực tế nhất ở đất nước này. Bởi vì là mình có thể dừng lại vào bất kỳ đâu khi gặp một cái điều gì đó thú vị để thu lại, để mang lại cho các bạn những cái trải nghiệm tuyệt vời nhất và thú vị nhất về đất nước Madagascar. Địa hình của Madagascar rất nhiều đồi núi và nhiều nơi cũng khá là hiểm trở. Ví dụ như đây chẳng hạn, đường rất là hẹp mà bây giờ xe của mình phải lùi lại để có thể xe đi ngược hướng thì có thể qua được. Tuy nhiên ít nhất thì đường xá ở đây cũng được trải nhựa, mặc dù không được rộng lắm nhưng mà cũng không vất vả lắm cho việc đi lại. Và có một gì đó khá là hoang sơ, thỉnh thoảng đi lâu lâu các bạn mới gặp một ngôi làng nho nhỏ nằm ở dưới thung lũng kia. Đoạn này có cầu rất nhỏ và trông chênh. Dưới này một con suối. Ô tô ở đây phải chờ một đoạn rất là dài để hướng bên kia đi qua thì mình mới đến lượt đi. Rất may trên đường đi mình gặp một đám cưới của người Madagascar. Một đám cưới, một lễ rước dâu. Có một gì đó rất giống Việt Nam chúng ta từ ngày xưa. Như bạn thấy thì ở đây người ta vẫn rước dâu bằng cách đi bộ từ nhà chú rể tới nhà cô dâu. Khả năng là hai người này là người cùng làng, do vậy mà họ không cần phải đi xe, nhưng mà có một gì đó vẫn rất là hoài niệm ngày xưa ở Việt Nam cũng y xì như vậy, đúng không? Và như các bạn biết thì Madagascar là một quốc gia vẫn còn rất là nghèo, và trên đường đi thì hai bên đường là mình thấy rất nhiều những ngôi nhà còn rất là tạm bợ và đơn sơ. Tuy nhiên ngôi làng mà mình vừa đi qua đây có một gì đó rất là đặc biệt và mình muốn dừng lại một chút để cho các bạn xem cuộc sống của người dân ở một vài cái ngôi nhà, ngôi làng ở này như thế nào. Bạn thấy thì nhà ở đây làm bằng cũng làm bằng gạch nhưng mà trông rất là khổ sở và tạm bợ. Kia là đường, còn ở đây là ngôi nhà của họ, lợp bằng một loại cỏ, một loại cói nào đó, nhưng mà nhà cửa ở đây rất là tạm bợ, rất là nghèo. Cho bạn thấy cái cảnh bên dòng sống của họ.
Bonjour, bonjour, bonjour. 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 Ôi, những em bé trông tội nghiệp đáng thương quá. Sont tes enfants? Các bạn hãy nhìn các em bé này và tự nhận xét, trông rất là đáng thương. Quần áo rất là rách rưới và mũi rất nọ kia. Chúng ta đi tiếp xung quanh ngôi làng một chút để xem cuộc sống của người dân ở đây. Đây là một ngôi nhà nữa và cầu thang để lên nhà. Đây là cửa sổ hay là đây không phải là, đây là cái nơi chăn nuôi bò. Và cái gian dưới, còn ở trên là cái gian ở của họ. Không thể rời mắt được khỏi những em bé này. Trông rất là tội nghiệp và đáng thương. Cô bé này rất là xinh, có đôi mắt to, có vẻ như hai chị em. Cô bé này và cô bé này như vẻ như hai chị em. Ôi, cô bé ăn cái gì đây, trông không được sạch lắm. Cô bé ăn một cái gì đó, một miếng bánh hay một cái gì đó. Chỗ các bạn thấy tội nghiệp quá, không thể còn từ nào để tả nữa. Và tiện đây mình cũng giúp đỡ mấy gia đình nghèo ở đây một chút. Đây là bố của mấy những em bé ở đây. Anh này cũng là bố. Có 2 gia đình ở đây. Vậy là sẽ cho mỗi người một chút. Trông rất là đáng thương và tội nghiệp. Messi. Cho mọi người rất là tội nghiệp. Bạn thấy quần áo rất là rách rưới và trẻ con thì không được sạch sẽ lắm. Và bây giờ chúng ta tiếp tục lên đường để khám phá Madagascar. Và đấy chắc chắn là chỉ là một trong những ngôi làng mà chúng ta sẽ thăm trong toàn bộ cái hành trình ở Madagascar này. Và mình sẽ mang đến cho các bạn rất nhiều trải nghiệm thú vị nữa về văn hóa và cuộc sống của người dân Madagascar ở đây. Ở đây người ta trồng chủ yếu là sắn. Rất nhiều sắn đang trồng. Để phát hiện ra một cây mà gợi nhớ đến mùa xuân của Việt Nam. Đào đã nở hoa đẹp quá các bạn ơi. Cây đào mùa này, không biết là mùa này chắc vẫn là mùa hè của Madagascar thôi, nhưng mà đào đã nở bung bét ra rồi, rất là đẹp. Bây giờ là tầm khoảng trung thu, khoảng rằm tháng 8. Như vậy là mình đã được đón không khí Tết của Việt Nam ở Madagascar tầm 4 tháng trước khi Tết âm lịch Việt Nam mình. Đẹp quá, cây đào rất là đẹp. Dọc hai bên đường vẫn là những phong cảnh rất là tuyệt trần, rất là có gì đó rất là nguyên sơ của Madagascar. Và ở đây các bạn có biết là họ đang làm gì không? Họ đang bán hàng rong. Những người bán hàng rong này họ bán đủ các cái loại sản phẩm cho khách, cho người đi qua đường ở đây. Đây thịt gà, các nội tạng của gà, đầu gà cũng có, hình như cả cá nữa. Còn những em bé này cũng là làm công việc bán hàng, bán trứng này và một loại bánh rất đặc trưng nữa, bọc bằng lá chuối của Madagascar. Lát sẽ ăn thử xem nó như thế nào, nhưng mà rất nhiều người bán. Đây cái bánh đây, lát sẽ thử ăn xem là có ngon không. Rất nhiều người bán và họ mang đồ đạc đây nấu ngay tại trận, ngay tại bên đường đây.
À đây là một cái loại thức ăn khác có vẻ như giống như cơm lam thì phải. À mía. À không phải. À như vậy là họ chỉ cho cái ống này vào đây thôi để làm cái giá để nấu cái món mà bọc bằng lá chuối vừa nãy đấy. Cả khoai môn nữa này, khoai môn rất là to, màu tím. Đây là một nhóm người, họ mang đồ đạc cái gì nấu nướng để bán các cái đồ ăn vặt bên đường phố cho người qua đường. Rất là tiện lợi. Một cái bãi đất này rất là rộng rãi thoải mái, có thể nấu nướng, thậm chí có thể dựng trại để ngủ luôn. À chú này có bán ngô luộc. Chú bán ngô luộc. Bonjour. Ngô luộc. Ai cũng muốn bán hàng thì không biết mua cho ai giờ. Nhiều quá. Rất nhiều người. Cả những em bé này. Không. Cả những em nhỏ này đang tuổi đi học nhưng cũng phải đi làm việc. Ở Madagascar vẫn còn rất nhiều gia đình phải sống bằng nghề đập đá như thế này. Họ lấy đá từ núi về, sau đó đập nhỏ ra để bán cho các công ty xây dựng. Công việc rất là nặng nhọc và vất vả. Kể cả trẻ em, phụ nữ đều làm việc. Ở Madagascar các bạn rất thường xuyên gặp những cảnh như thế này. Đó là cảnh người dân ra suối hoặc ra ao, ra hồ, ra những nơi có nước, giặt quần áo và phơi ngay tại đây. Đây chúng ta đang thấy cảnh người dân đang đây có vẻ như một con sông như mùa này mùa nước cạn nên là không có nhiều nước lắm, nhưng mà người ta ra đây người ta giặt giũ quần áo, sau đó thì phơi ngay tại đây. Có vẻ như nước non là một thứ khá là hiếm ở đây. Và đây là nước của con sông này. Nước của con sông này còn có vẻ sạch sẽ nhưng mà còn rất nhiều nơi khác nữa. Nước rất là ô nhiễm và đục. Người ta không chỉ ra giặt giũ vào nơi đây, con sông này là nơi còn là nơi vui chơi cho bọn trẻ con này. Và ở đằng kia còn có mấy cậu thanh niên đang ra tắm.
là dài đi, khá là vất vả. Chặng đường không xa nhưng mà chất lượng xấu, các bạn đã mất rất nhiều thời gian đi tới thị trấn An Sirab. Và bây giờ nhiệm vụ là tìm khách sạn để trú chân cho đêm nay và cũng để kết thúc cái ngày trải nghiệm đầu tiên ở Madagascar. Và trước khi check in khách sạn thì mình tranh thủ được các bạn đi thăm một góc cái thị trấn này, gọi thành phố này. Tranh thủ một chút thời gian, vẫn còn nắng, vẫn còn mặt trời. Cho đây là cái chợ. Đây chúng ta là thị trấn An Sirab. Trong đây là cái chợ. Nhiều loại xúc xích nè, rất nhiều thịt. Thịt gà, thịt vịt, thịt bò. Và đặc biệt là rất nhiều xúc xích. Hoa quả đây khá là phong phú, ở đây có chuối cam, ở dứa và đặc biệt là có rất nhiều dâu tây. Madagascar bây giờ là mùa dâu tây thì phải. Có những em bé ngồi chơi. Trò chơi của em bé này rất là đơn giản thôi. Cái khu chợ này trong tòa nhà rất là cổ kính. Tòa nhà bên cạnh này cũng vậy, lợp mái ngói mà rất là cổ kính, cũng sập sệ rồi. thì bên cạnh đó thì cũng có một vài cái cửa hàng siêu thị rất hiện đại ở đây. Ở thành phố này ngoài cái phương tiện ô tô, xe máy thì còn có một phương tiện nữa, kiểu một dạng giống như xích lô bằng sức người, xe đạp xích lô chạm sức người. Các bạn thấy đây, các bạn có nhìn những hành này, các bạn có liên tưởng đến cái gì không? Đây là một loại phương tiện mà không hề có động cơ, chạy hoàn toàn bằng sức người. Cho các bạn cảm nhận được phần nào về cuộc sống của người dân Madagascar. Một số quán ăn đường phố có rất nhiều món chiên rán. Tòa nhà rất là cổ kính đây. Và đặc biệt ở đây là có một điều rất dễ nhận thấy là có rất nhiều người đàn ông làm nghề chạy xe như thế này. Chào các bạn tới với nơi tá túc tối nay của mình ở An Sirab. Khách sạn khá là đẹp, rộng rãi, sạch sẽ, có wifi, có điện, được trang trí cũng rất là bắt mắt, đơn giản thôi nhưng bắt mắt. Và đây có cửa sổ nhìn ngay ra phố. Chúng ta thấy một phần phố ở thành phố An Sirab. Đây khu chợ mà chúng ta vừa nãy đến vào thăm. Đây toàn bộ khu chợ và khung cảnh sinh hoạt cuộc sống thường nhật. Và bây giờ là đến tiết mục giặt quần áo. Các bạn biết thì hành trình hôm nay sẽ khá là dài và quần áo cũng đã đến lúc bẩn. Và trong những hành trình dài ngày như này thì mình hạn chế tối đa việc mang quá nhiều đồ đạc, chỉ mang 2 cái áo phông thôi. Do vậy các bạn sẽ thấy là mình sẽ mặc cái áo phông đó liên tục trong gần như là toàn bộ hành trình. Tại vì là đi đến đâu mặc 2-3 ngày bẩn thì phải giặt
giặt để hôm sau có cái áo mặc tiếp cứ thế thay nhau. Tại vì một hành trình dài như thế này mà các bạn mang quá nhiều đồ đạc thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều, sẽ không hay lắm. Vậy mà chỉ mang một ít đồ thôi, và đến đâu thì giặt ở đó, cả quần cả áo. Và rất may là thời tiết ở châu Phi này rất là nóng, do vậy mà chỉ giặt hôm sáng sau là có thể khô ngay thôi. Một thứ nữa cũng cần phải vô cùng tranh thủ, đó là điện. Do vậy phải tận dụng tối đa thời gian có điện để nạp tất cả những cái dụng cụ cần thiết. Đơn giản là điện ở đây có thể mất bất kỳ lúc nào. Và ngày trải nghiệm đầu tiên ở Madagascar kết thúc bằng một bữa ăn tối khá là thịnh soạn. Cá thu ăn kèm khoai lang và một chai bia bản địa Madagascar trong một không khí, trong một cái nhà hàng cũng khá là đặc trưng, được trang trí rất là theo phong cách của Madagascar. Ngon tuyệt. Và ngày trải nghiệm đầu tiên của mình ở Madagascar đã kết thúc như vậy. Hẹn gặp lại các bạn trong những trải nghiệm vô cùng đặc sắc và thú vị tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn từ